em xin chào tất cả các khách yêu quý của em nhé. Thì hôm nay em sẽ giới thiệu cho em là bên đại diện cho trưởng phòng kinh doanh của công ty Long Seng Việt Nam. Và hôm nay em sẽ giới thiệu cho mọi người sản phẩm máy CNC cắt gỗ ván sàn và cắt quảng cáo. Đây, kích thước của máy này nó sẽ là 2,5 m nhân 1,2 m. Đó chính là khổ làm việc, vùng làm việc. Và con này đầu trục của nó là một dao, một đầu và 12 dao thay dao tự động. Rồi motor của nó là sẽ là 9 kg. Rồi công suất của nó em mời mọi người đi theo. Và đây thì nó là sử dụng cái bộ vi xử lý của LLC bên em. Đây nó gồm cả hút chân không nữa. Hút chân không này bên em là nó là 7,5 kg. Đó. Thì đây là máy này thì không phải là máy tự động nâng hạ. Nếu mà quý khách muốn thêm tự động nâng hạ thì có thể là có nhu cầu bên em sẽ làm thêm, gia cố thêm cho quý khách hàng yêu. Đấy. Nếu mà có muốn biết chi tiết rõ ràng thì có thể liên hệ số điện thoại Zalo cho em là 0343 1977 26 ạ. Em cảm ơn tất cả các yêu đã ủng hộ em.